국가 주석실 장관님이십니다. 감사합니다. 너무 예쁩니다. Rất vui được gặp anh. 하노이의 기후가 좋네요. Và khí hậu Việt Nam rất đẹp ạ. Trưởng Bộ Ngoại giao ạ. 네, 자, 외교부 수석 차관님이십니다. 반갑습니다. Dạ, xin chân thành cảm ơn. 네, Vâng, rất vui được 주한 gặp 베트남 ông. 대사님이십니다. 너무 예쁘세요, 아버지. Rất vui được gặp ông. 감사합니다. 저희 외교부 동방학부 국장님이십니다. 베트남 대사입니다. 와주셔서 감사합니다. 대사 부인입니다. 반갑습니다. 하노이 한인 회장입니다. 반갑습니다. 한인 상공회 연합 회장입니다. 반갑습니다. 네, 민주평통 부의장입니다. 반갑습니다. 고맙습니다. 안녕하세요. 화정. 위에 와. 잘했어요. 감사합니다. 몇 단계냐? 존경하는 이재명 대통령님, 김혜경 여사님, 그리고 내외 기빈 여러분, 안녕하십니까. 하노이 한인회장입니다. 무거운 국정의 책무를 다하시는 중에도 이곳 하노이까지 거름해 주신 대통령님 네 분을 진심으로 환영합니다. 타지에서 묵묵히 삶을 일궈가는 우리 교민들을 격려하시고자 이처럼 귀한 시간을 내어주신 데 대해 20만 베트남 동포 사회를 대표해 깊은 감사의 말씀을 드립니다. 대통령님의 이번 방문은 한국과 베트남 두 나라가 함께 걸어온 길을 되짚어보고 앞으로의 지향점을 함께 그려나갈 뜻깊은 이정표라고 생각합니다. 한국과 베트남은 결코 낯선 사이가 아닙니다. 두 나라는 외세에 맞서 민족의 정체성을 지켜온 공통의 역사를 가지고 있으며 유교 문화라는 깊은 토양을 함께 나눈 이웃입니다. 동시에 냉전의 소용돌이 속에서 아픈 역사의 교차점에 서기도 했습니다. 하지만 우리는 그 상처를 겸허히 기억하면서도 화해와 협력의 정신으로 새로운 역사를 써나가고 있습니다. 이제 두 나라는 경제를 넘어 문화와 교육, 안보에 이르기까지 포괄적 전략 동반자로서 미래를 함께 설계하고 있습니다. 이 역사적인 현장에서 대통령님을 뵙게 되어 교민들 역시 큰 위안과 용기를 얻습니다. 존경하는 대통령님, 이 자리에 계신 교민 한 분 한 분은 모두 각자의 자리에서
대한민국의 이름을 빛내고 있는 소중한 주역들입니다. 저희 교민들은 단순히 해외에 사는 한국인이 아니라 한국의 국격을 높이고 경제 영토를 넓히는 대한민국의 소중한 자산임을 기억해 주시기 바랍니다. 저희는 이 땅에서 태극기를 마음에 품고 살아갑니다. 오늘 대통령님의 국빈 방문이 한배 관계의 새로운 도약을 알리는 이정표가 되기를, 그리고 그 역사의 한 페이지에 우리 교민들도 함께 기록되기를 소망합니다. 존경하는 동포 여러분, 그리고 내외 기빈 여러분, 반갑습니다. 이렇게 따뜻하게 맞아주셔서 참으로 감사드립니다. 베트남 방문 첫 일정으로 여러분을 만나게 돼서 참으로 뜻깊게 생각합니다. 우리 양 모세장이 제가 할 얘기를 미리 다 해가지고 별로 할 게 없긴 한데, 우리 양 회장 말씀대로 한국과 베트남은 참 닮은 게 많습니다. 우리가 장시간의 외세를 겪고 결국은 우리의 힘으로 극복한 것이나, 또 분단의 아픔을 겪고 또 동족끼리 전쟁의 고통을 겪은 것이나, 또 그 어려움을 겪고 이렇게 다시 우뚝 일어서는 과정들이 참으로 많이 닮아 있습니다. 그리고 최근에는 또 닮은 게 있던데, 우리 김상식 감독도 여기 와 계시죠? 네. 우리 베트남 국민들이 우리 한국 사람처럼 축구 정말로 좋아하지 않습니까? 우리 또한 2002년에 월드컵 4강 신화를 이루면서 국민들께서 축구에 정말로 많은 애정을 가지고 있는데, 베트남에서 축구는 킹 스포츠라고 불린다면서요? 우리 그러면 김상식 감독이 킹의 킹 되는 겁니까? 처럼 뛰어난 성과를 내는 바탕에 우리 대한민국 축구계와의 긴밀한 교류와 협력이 있었음을 부인할 수 없습니다. 양국 국민들께서 유사한 정서를 지닌 덕분에 우리 대한민국 출신의 가수와 또 배우들이 베트남에서 많은 사랑을 받고 있다고 합니다. 우리 K-팝이 여전히 주목받고 있고, 여기 계신 우리 한사라? 제가 외웠어요. 두 사람 아니고 한사라. 이런 소리 하지 말라고 했는데. 네, 우리 한사라 배우께서도 베트남 가요계에서 큰 사랑을 받고 활동하고 계신 걸 알고 있습니다. 전 이런 끈끈한 정서적 유대감을 지닌 우리 양국 국민들의 호감과 교류 덕분에 한국과 베트남 양국 관계는 1992년에 수교를 했는데 불과 한 세대 만에 엄청난 발전을 이뤄냈습니다. 양국이 서로에게 3대 교역국입니다. 그리고 지난해 양국 교역 규모는 무려 985억 불에 이를 정도로 엄청난 성장을 했습니다. 또 한국은 베트남의 최대 투자국입니다. 무려 10,000개의 기업들이 현지에 진출해 있다고 합니다. 2022년에는 우리 한국과 베트남 수교 30주년을 계기로 양국 관계가 포괄적 전략 동반자 관계로 격상됐고, 모든 분야에서 전방위적으로 협력하는 핵심적인 파트너가 됐습니다. 저는 이번 방문을 통해서 현재 최고 수준의 협력 관계를 보다 미래지향적이면서 좀 더 전략적인 수준으로 발전시키려고 합니다. 지난해 우리 정부 출범 후 또름 당 서기장께서 외국 정상으로는 첫 국빈 방한을 했습니다. 그리고 이번에 베트남의 새로운 지도부가 꾸려진 후 첫 국빈으로 제가 오게 됐습니다. 이것만 해도 베트남과 한국의 특별한 관계를 알 수 있지 않습니까? 이번 방문 기간 동안에 베트남 지도자들과 만나서 원전, 또 인프라, 과학기술, 혁신 등 전략 분야 협력을 확대하고, 공급망의 안정과 또 지속 가능한 성장, 기후변화 대응 등 글로벌 과제들에 대해서도 보다 고도의 협력을 하게 될 것입니다. 우리 베트남 동포사회는 아세안의 최대 규모이기도 하고 세계에서 5번째로 큰 공동체가 됐습니다. 문화체육인, 주재원, 소상공인, 청년 사업가, 유학생, 그리고 오랜 시간 기반을 닦아온 원로 동포들에 이르기까지 여러분 모두의 땀과 헌신이 오늘날의 든든한 베트남 한국 관계를 만들었다고 생각합니다. 무엇보다 10만 세대에 이르는 한국 베트남 다문화 과정은 양국을 피로 잇는 소중한 기반이 되고 있습니다. 하지만 우리 회장께서 말씀하신 것처럼 바로 여러분들이 민간 외교관, 대한민국을 대표하는 얼굴이자 대한민국의 미래를 세계로 확장해가는
얼굴 주역들이십니다. 앞으로도 동포 여러분들께서 서로 화합하고 협력하는 건강한 공동체가 되길 바랍니다. 서로 협력하고 부족한 걸 채우고 서로 의지해가면서 우리 동포 사회가 발전하기를 기대합니다. 여러분께 존경과 감사의 말씀을 드리면서 참으로 반갑습니다. 고맙습니다. 하나, 둘. 오늘도 고생하십니다. Hôm nay cũng vất vả. 감사합니다. Xin cảm ơn. Xin chào. Xin mời ngài.
안녕하십니까. Xin chào, rất vui được gặp. 다시 만나서 아주 기쁩니다. Dạ vâng ạ. Rất vui được gặp. 네, 다시 만나서 아주 기쁩니다. Rất vui được gặp ngài ạ. 감사합니다. 네, 건강하십시오. Tôi Quang Huyền Thơ, thiếu tá, đội trưởng đội danh dự quân đội nhân dân Việt Nam, báo cáo ngài Lee Jae-myung, Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc, đội danh dự nhiệt liệt chào mừng ngài sang thăm cấp nhà nước nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Kính mời ngài duyệt đội danh dự. 상담단 도청리 국방장관 공안부 장관입니다. 공안장 거시장 위원장입니다. 외교부 장관입니다. 왼팔 땅공안 사무총장입니다. 위원장은 대통령입니다. 그거 하는 분이세요. 네, 가이나이 국가장입니다. 문체부장입니다. 노태인 내무부 장관입니다. 노반관 대정부 장관입니다. 산업통상부 장관입니다. 오하이원 과기수 장관입니다. 오다이상 하노이 시장입니다. 웬민국 외교부 수석 차관입니다. 전 서기장 실장입니다. 공호 중앙
과기부 Và 부총리입니다. ông Bê Giang Phước là Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ và Thông tin 외교부 Truyền thông. 장관입니다. Là ông Tô Lâm là Bộ trưởng Bộ Ngoại giao. 농림부 장관입니다. Là bà là Đinh Trong Quang Bộ trưởng Bộ Công thương. 산업부 장관입니다. Là ông Kim Minh Đốc Bộ trưởng Bộ Quốc 국토부 phòng. 장관입니다. Là Hạ tầng giao thông. 법무 장관입니다. Là Bộ trưởng là Văn phòng An ninh Quốc phòng. Thì là ông là 국가안보실장입니다. là trưởng khoa học an ninh quốc gia. 정책실장입니다. Là trưởng phòng 베트남 대사입니다. là đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam. 기후변화 대사입니다. Đại sứ về khí hậu môi trường toàn cầu. 안보실 2차장입니다. Là bộ trưởng ban là an ninh quốc gia thứ hai. 수석입니다. Là thứ AI 수석입니다. là trưởng 외교 비서관입니다. của AI và là 자, 박수 한번 더 주세요. Tôi chúc mừng những thành tựu to lớn của chính phủ và nhân dân Hàn Quốc đã đạt được trong thời gian qua dưới sự lãnh đạo của ngài tổng thống. 이재명 대통령의 용도 아래 한국 정부와 국민이 최근 이뤄낸 훌륭한 성과들을 축하드립니다. Tôi rất ấn tượng với nguyên tắc của một quốc gia ưu tiên lắng nghe, hòa hợp, công bằng và tin cậy, thực chất và hiệu quả trong quốc gia mong của ngài. 이재명 대통령의 어깨는 정부 국정 운영 계획에서 경청과 화합, 공정과 수면, 실질과 효율성을 우선시하는 국정 운영 원칙에 깊은 인상을 받았습니다. Tôi tin tưởng với những giá trị cốt lõi này khi bản lĩnh và những chiến lược, ngài tổng thống sẽ tiếp tục lãnh đạo đất nước Hàn Quốc đạt thêm nhiều kỳ tích, đóng góp vào hòa bình, thịnh vượng và phát triển của khu vực. 저는 이 핵심 가치와 이재명 대통령의 리더십 및 전략적 비전을 바탕으로 앞으로 한국이 한강의 기적을 더욱 많은 이루어내며 영내와 세계의 평화와 번영에 기여할 것이라고 믿습니다. Trong 35 năm xây dựng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hàn Quốc trong sạch bao giờ phát triển với những thành quả
to lớn trên tất cả các lĩnh vực khác. 네, 35년의 발전 과정은 거기서 베트남 한국 포괄적 전략 동반자 관계는 모든 협력 분야에서 눈부신 성과를 거두며 완벽할 만한 성과를 이뤘습니다. Nhận thấy là hai nước chúng ta thực sự đã trở thành đối tác tin cậy, hợp tác tầm chiến lược và chiến lược gần gũi trực tiếp với nhau. 양국이 전략적 차원에서 협력하고 서로를 이해하는 가까운 친구로서 진정을 실현할 수 있는 파트너 관계를 구축해 온 것을 기쁘게 생각합니다. Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam hết sức trân trọng những tình cảm đóng góp tích cực của ngài Tổng thống Lee Chiêm-miên đối với quan hệ hai nước kể từ khi ngài còn là thị trưởng thành phố Suman, đặc biệt là từ khi ngài trở thành Tổng thống Hàn Quốc đến nay. 관계에 보여주신 헌신과 긍정적인 공헌에 소중히 여깁니다. Quốc tế toàn diện sâu rộng, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Hàn Quốc và mong muốn cùng Hàn Quốc để quan hệ hai nước phát triển thực chất. 네, 감사합니다. 저와 대한민국의 대표단을 따뜻하게 맞아주신 도롬당 서기장님 그리고 베트남 국민 여러분께 대한민국 국민을 대표해서 감사드립니다. tôi xin một lần gửi lời cảm ơn tới 베트남은 지난해 역내 최고 수준의 경제 성장률을 기록했고 또 아세안 경제의 핵심 동력으로서 nhập mức tăng trưởng kinh tế thuộc nhóm cao nhất trong khu vực trong năm qua và đó tiếp tục khẳng định vai trò là một động lực và đóng góp tích cực vào sự phát triển của khu vực. 이는 또럼당 서기장님을 비롯한 베트남 지도부의 탁월한 리더십 때문이라고 믿습니다. Sự lãnh đạo xuất sắc và ngài Tổng bí thư Việt Nam Tô Lâm. 한국과 베트남 양국은 1992년 수교 이후 불과 34년 만에 정치, 경제, 인적 교류 등 여러 분야에서 최상의 협력 관계를 발전시켜 왔습니다. Thiết lập quan hệ trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, giao lưu nhân dân và nhiều lĩnh vực. 한 해에 양국 국민 약 500만 명이 서로 방문하고 있고 문화, 교육, 환경 등 실로 모든 분야에서 교류가 나날이 확대되고 있습니다. 10 năm cô khoảng năm 또롬당 서기장께서는 지난해 우리 정부 출범 후에 첫 번째 국빈으로 방한하셨고 또 이번 저의 베트남 방문은 베트남의 새 지도부 출범 후 2주 만에 이루어진 베트남의 첫 국빈 방문으로 알고 있습니다. ngài Tổng bí thư Chủ tịch nước Nam Tô Lâm đã thăm Hàn Quốc vào ngày của tôi cũng là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên tới Việt Nam. Chị hãy cùng ban lãnh đạo mới của 확실히 입증됐다고 생각합니다. chỉ những quan hệ đặc biệt giữa Hàn Quốc và Việt Nam rồi. 양국은 상호 3대 교역 파트너이고 한국은 베트남의 최대 투자국이고 1만 개가 넘는 한국 기업들이 베트남에 진출해서 양국의 경제 성장과 베트남의 산업 발전에 기여하고 있습니다. Hai nước hiện là một trong ba đối tác thương mại hàng đầu của nhau, nhà đầu tư lớn nhất tại 지정학적 불확실성이 전례 없이 높아지고 글로벌 기술 패권 경쟁이 심화되는 현재 그간 양국 국민과 기업, 정부가 힘을 합쳐 이룬 이러한 양적인 성과를 질적으로 전환해서 지속 가능한 공동 번영의 미래로 함께 나아가기를 바랍니다. trong bối cảnh bất bình điện gia tăng chưa từng công nghệ toàn cầu, ngài mong muốn rằng những thành tinh dân doanh nghiệp sẽ hóa thành Kính thưa đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tô Lâm, kính thưa ngài Tổng thống Hàn Quốc Lee Jae-myung cùng các vị khách quý, 존경하는 또lâm 당서기장 국가주석님, 존경하는 이재명 대통령님, 그리고 quý賓여러분. Sau đây, lễ trao đổi văn kiện hợp tác Việt Nam Hàn Quốc dưới sự chứng kiến của hai nguyên thủ xin được bắt đầu. 지금부터 대한민국과 베트남 간 협력 문건 교환식을 시작하도록 하겠습니다. Đầu tiên, xin kính mời Bộ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang và Giám đốc Công an An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc Hwang In-kwon lên trao đổi MOU về hợp tác trong lĩnh vực cảnh vệ. 먼저 경호 안전 분야 협력 양해 각서입니다. Hwang In-kwon 대통령 경호처장과 릉tamquang 공안부 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다.
Tiếp theo, xin kính mời Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Vũ Hải Quân và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Thông tin và Truyền thông Hàn Quốc Bae Kyung-hun lên trao đổi MOU về hợp tác số. 다음으로 디지털 협력 양해 각서입니다. 배경훈 부총리 겸 과학기술정보통신부 장관님과 우hải quân 과학기술 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Tiếp theo, xin mời Bộ trưởng Vũ Hải Quân và Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Cho Hyun trao đổi khung kế hoạch tổng thể hợp tác về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo Việt Nam Hàn Quốc. 계속해서 조현 외교부 장관님과 베트남 과학기술 장관님이 나오셔서 과학기술 혁신 혁명 마스터 플랜 프레임워크를 교환을 하시겠습니다. Tiếp theo, Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Vũ Hải Quân và Bộ trưởng Bộ Sở hữu trí tuệ Hàn Quốc Kim Yong-son lên trao đổi MOU về tăng cường hợp tác trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ. 다음은 지식재산 분야 심화 협력 양해 각서입니다. 김용선 지식재산 처장님과 베트남 과학기술 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Xin kính mời Bộ trưởng Bộ Công Thương Lê Mạnh Hùng và Bộ trưởng Bộ Khí hậu, Năng lượng và Môi trường Hàn Quốc Kim Song Hwan lên trao đổi MOU về hợp tác trong lĩnh vực hạ tầng điện lực. 다음으로 전력 인프라 협력 양해 각서입니다. 김성환 기후에너지 환경부 장관님과 레맹홍 산업통상 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Tiếp theo, xin kính mời Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Môi trường Trịnh Việt Hùng và Bộ trưởng Bộ Khí hậu, Năng lượng và Môi trường Hàn Quốc Kim Song Hwan lên trao đổi MOU hợp tác về an ninh nguồn nước. 계속해서 물안보 협력 양해 각서입니다. 김성환 기후에너지 환경부 장관님과 trịnh việt hùng 농업 환경부 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Xin kính mời Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Môi trường Trịnh Việt Hùng và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Thực phẩm và Nông thôn Song Mi-ryong lên trao đổi MOU trong lĩnh vực kiểm dịch động vật. 다음으로 동물위생 및 협력 양해 각서입니다. 성미령 농림축산식품부 장관님과 trịnh việt hùng 농업 환경부 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Xin kính mời Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Lâm Thị Phương Anh và Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Choi Yong-sam lên trao đổi MOU về hợp tác văn hóa giữa Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch hai bên giai đoạn 2026-2030. 다음 2026부터 2030 문화 협력 양해 각서입니다. 최영삼 주 베트남 대한민국 대사님과 lâm thị phương anh 문화체육관광부 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Tiếp theo xin kính mời Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Lâm Thị Phương Thanh và Chủ tịch Cơ quan Di sản Hàn Quốc Ho Min lên trao đổi MOU về hợp tác trong lĩnh vực di sản dưới nước. 다음으로 수중문화유산 교류 양해 각서입니다. 허민 국가유산 청장님과 lâm thị phương thanh 문화체육관광부 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다.
Xin kính mời Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan và Bộ trưởng Bộ An toàn Thực phẩm và Dược phẩm Hàn Quốc Oh Yu-kyung lên trao đổi MOU hợp tác trong lĩnh vực an toàn thực phẩm, dược phẩm, mỹ phẩm và trang thiết bị y tế. 다음으로 식품, 의약품, 화장품, 의료기기 안정성 협력 양해각서입니다. 오유경 식품, 의약품 안전처장님과 나홍란 보건부 장관님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Xin kính mời Chủ tịch Tập đoàn PVN Lê Ngọc Sơn và Chủ tịch Tập đoàn KEPCO Kim Dong Chol lên trao đổi MOU về nghiên cứu hợp tác phát triển nhà máy điện hạt nhân. 다음으로 원전 개발 협력 가능성 검토 양해각서입니다. 김동철 한국전력공사 사장님과 레ngọc sơn PVN 회장님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Cuối cùng, xin kính mời Chủ tịch PVN Lê Ngọc Sơn và Chủ tịch Ngân hàng Xuất nhập khẩu Hàn Quốc Hwang Ki-yeon lên trao đổi MOU về nghiên cứu hợp tác tài chính dự án điện hạt nhân. 마지막으로 원전 프로젝트 금융 협력 가능성 검토 양해각서입니다. 황기현 수출입 은행장 님과 레ngọc sơn PVN 회장님이 나오셔서 교환을 하시겠습니다. Kính thưa các vị lãnh đạo hai nước và các vị khách quý, lễ trao đổi văn kiện hợp tác Việt Nam Hàn Quốc đến đây là kết thúc. 존경하는 양국 정상과 귀빈 여러분, 한국과 베트남 협력 문건 교환식을 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. Sau đây xin chuyển sang phần gặp gỡ báo chí chung. 이어서 이 자리에서 공동 언론 발표를 시작하도록 하겠습니다. Thưa ngài Tổng thống Lee Jae-myung, thưa các bạn phóng viên báo chí, chúng tôi vui mừng đón ngài Tổng thống Hàn Quốc Lee Jae-myung là quốc khách đầu tiên thăm cấp nhà nước tới Việt Nam ngay khi Quốc hội khóa 16 Việt Nam kiện toàn ban lãnh đạo mới của nhà nước. Chuyến thăm của ngài Tổng thống có ý nghĩa quan trọng, diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam-Hàn Quốc đang ở giai đoạn phát triển tốt đẹp và hai nước đã trở thành đối tác tin cậy, hợp tác tầm chiến lược và là những người bạn thân thiết, hiểu biết lẫn nhau. Tôi và ngài Tổng thống Lee Jae-myung đã có cuộc hội đàm rất hiệu quả và thực chất, đi sâu trao đổi về tình hình hai nước, quan hệ song phương cũng như những vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm và đã nhất trí các định hướng lớn để đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hàn Quốc phát triển lên tầm cao mới. Tôi vui mừng thông báo một số kết quả chính tại cuộc hội đàm hôm nay. Thứ nhất, hai bên đã nhất trí tăng cường tin cậy chính trị và hợp tác chiến lược ở tầm cao mới, triển khai hiệu quả các cơ chế thỏa thuận hợp tác hiện có, mở rộng hợp tác thực chất trong các lĩnh vực trọng yếu, ngoại giao, quốc phòng, an ninh, phối hợp giải quyết các vấn đề an ninh phi truyền thống, tội phạm xuyên quốc gia. Thứ hai, hai bên đã nhấn mạnh tầm nhìn chiến lược về liên kết kinh tế giữa hai nước trong bối cảnh tình hình mới, cam kết tiếp tục tạo thuận lợi thương mại, mở ra thị trường xuất nhập khẩu cho hàng hóa của nhau, qua đó có phần hoàn thành cái mục tiêu kim ngạch thương mại song phương đạt 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Hỗ trợ cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi cung ứng sản xuất, phân phối của Hàn Quốc và góp phần xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ, tự cường. Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư mới và mở rộng quy mô đầu tư vào các lĩnh vực ưu tiên như phát triển cơ sở hạ tầng, đô thị thông minh, chất bán dẫn, trung tâm dữ liệu AI quy mô lớn, điện hạt nhân, hợp tác cảng biển thông minh và xây dựng cảng biển thế hệ mới. Chính phủ Việt Nam sẽ luôn nỗ lực tạo ra môi trường đầu tư ngày càng thông thoáng, minh bạch hơn, cũng như tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có doanh nghiệp Hàn Quốc, yên tâm đầu tư lâu dài tại Việt Nam. Hai bên cũng nhất trí tiếp tục triển khai hiệu quả nguồn vốn của Quỹ xúc tiến hợp tác kinh tế và Quỹ hợp tác phát triển kinh tế, tập trung vào các lĩnh vực hạ tầng chiến lược, giao thông, hạ tầng năng lượng, hạ tầng số và hạ tầng thích ứng với biến đổi khí hậu. Thứ ba, hai bên khẳng định quyết tâm đẩy mạnh hợp tác khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số trở thành trụ cột chính của quan hệ song phương và là động lực quan trọng thúc đẩy các mục tiêu phát triển của mỗi nước. Tôi đã đề nghị hai bên cùng nghiên cứu thiết lập khung hợp tác trí tuệ nhân tạo AI Việt Nam Hàn Quốc nhằm mở rộng nghiên cứu ứng dụng AI dựa trên hạ tầng tính toán AI dùng chung, đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu và chuyển giao công nghệ giữa hai nước, tập trung vào các lĩnh vực mà Hàn Quốc có
có thế mạnh vượt trội và Việt Nam có nhu cầu cấp thiết như công nghệ bán dẫn, công nghệ lượng tử, công nghệ sinh học. Tổng thống Lee Jae-myung cho biết Hàn Quốc cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam sớm triển khai dự án Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc VKIT giai đoạn 2. Thứ tư là hai bên sẽ tiếp tục mở rộng hợp tác văn hóa, giáo dục và giao lưu nhân dân, qua đó tạo nền tảng vững chắc để thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển bền vững lâu dài. Chúng tôi cũng đánh giá cao cái tiềm năng hợp tác du lịch hai nước với kết quả hai bên đã đạt mốc 5 triệu lượt khách trong năm 2025. Tổng thống Lee Jae-myung bày tỏ coi trọng và đánh giá cao những cái đóng góp quan trọng của cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc và cho biết sẽ quan tâm và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam yên tâm sinh sống, học tập và làm việc lâu dài tại Hàn Quốc. Việt Nam đề nghị Hàn Quốc tăng cường hợp tác đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, hỗ trợ các chương trình, dự án về chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy và học. Cùng với đó, hai bên sẽ tăng cường hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ lẫn nhau trong phát triển ngành công nghiệp văn hóa, công nghiệp giải trí trên phạm vi toàn cầu, đặc biệt là điện ảnh, âm nhạc và các loại hình văn hóa khác. Thứ năm, hai bên nhất trí hợp tác chặt chẽ, tăng cường ủng hộ lẫn nhau trên các cái diễn đàn, cơ chế quốc tế và khu vực mà hai bên cùng tham gia, cùng quan tâm, tiếp tục triển khai hiệu quả hợp tác trong khuôn khổ ASEAN Hàn Quốc, Mekong Hàn Quốc để thúc đẩy các vấn đề an ninh, ổn định kinh tế, phát triển. Tổng thống Lee Jae-myung cho biết sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC 2027. Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an toàn và tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông, đồng thời nhất trí cho rằng cần thúc đẩy hòa bình, ổn định lâu dài trên bán đảo Triều Tiên. Nhân dịp này, hai bên đã ký nhiều văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế, an ninh, khoa học công nghệ, văn hóa, y tế, nông nghiệp và môi trường. Tôi tin tưởng với quyết tâm chính trị cao của lãnh đạo hai nước và với sự đồng thuận của nhân dân hai nước, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam-Hàn Quốc sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới. Xin trân trọng cảm ơn các quý vị và các bạn. 저와 우리 대표단을 초청해 주시고 이렇게 따뜻하게 환영해 주신 또름 당서기장님, 베트남 국민 여러분께 진심으로 감사드립니다. 지난해 대한민국 새 정부 출범 후에 당 서기장께서 첫 국빈으로 방한하셨는데 이번에 제가 베트남 새 지도부 출범 후 첫 국빈으로 방문하게 됐습니다. 양국의 관계가 얼마나 가까운지 보여주는 특별한 장면으로 생각됩니다. 또한 또름 당 서기장님의 지도력 하에 역동적으로 발전하고 있는 베트남의 모습을 직접 눈으로 확인할 수 있어서 매우 기쁘게 생각합니다. 베트남은 대한민국의 3위 교역 투자국이고 한국은 베트남의 최대 투자국입니다. 약 1만 개의 한국 기업이 석유화학, 조선, 철강, 전자를 아우르는 전 분야에 진출해서 높은 수준의 경제 연대를 이루고 있습니다. 한국은 베트남의 2045년 고소득 선진국 진입 비전 실현을 위한 최적의 파트너로서 물류, 교통, 에너지, 인프라와 같은 하드웨어 분야에서부터 과학기술, 지적재산, 창조산업 등 미래산업 분야까지 전방위적인 협력을 추진하고 있습니다. 오늘 회담에서는 이러한 포괄적 전략 동반자 협력을 더욱 공고히 하기로 하였습니다. 회담의 주요 성과를 말씀드리겠습니다. 첫 번째, 양국은 2030년까지 교역 규모 1,500억 불 목표 달성을 위해 교역 투자 협력을 더욱 호혜적으로 발전시켜 나가기로 하였습니다. 양국은 최초로 열처리 가금육 상호 수출에 합의하였으며 이번에 체결된 동물위생 및 검역 협력 양해 각서를 바탕으로 농축산품 교역 증진을 위한 협력을 가속화하기로 하였습니다. 또름 당 서기장께서 베트남에 진출한 우리 기업들의 역할을 높이 평가하면서 이들의 안정적이고 예측 가능한 경영 활동을 위해 적극 노력하겠다고 말씀해 주신 데 대해 다시 한번 감사드립니다. 둘째, 양국 간 굳건한 상호 신뢰를 바탕으로 에너지 인프라 분야에서 전략적 협력을 강화하기로 하였습니다. 우리 두 정상은
최근 중동 상황에서 비롯된 공급망 불안정성 속에서 양국 간 협력의 필요성이 더욱 커졌다는 데 공감하였습니다. 에너지 안보 강화와 공급망 안정을 위해 더욱 긴밀히 협력하기로 하였습니다. 내일 베트남의 호치민시 도시 철도에 대한 한국의 철도 차량 수출 계약이 체결될 것입니다. 이번 계약이 베트남의 철도 인프라 개선에 기여하길 바라며 베트남이 추진 중인 대형 교통 물류 인프라 사업에서 양국 간의 협력 확대로 이어지기를 기대합니다. 아울러 베트남이 국가발전 비전의 일환으로 진행하고 있는 신도시, 신공항 사업을 통해서도 양국 인프라 협력의 모범 사례를 많이 만들어 나갈 수 있도록 긴밀히 소통하기로 하였습니다. 세 번째, 과학기술, 기후변화, 환경, 문화교육 등 미래지향적인 분야에서 협력을 더욱 확대하기로 하였습니다. 저는 또름 당 서기장께서 역점을 두고 추진하는 과학기술 발전 정책을 지지하며 한국도 이에 적극 기여하겠다고 말씀드렸습니다. 우리 양국은 과학기술 혁신 협력 마스터 플랜을 바탕으로 반도체, 2차 전지, 바이오 분야 등의 공동 연구와 연구 인재 양성 지원을 위한 협력을 강화해 나갈 것입니다. 이번에 체결된 디지털 협력 양해각서는 양국 간의 AI, 반도체 등 디지털 분야 협력을 확대하고 우리 IT 기업들의 진출에도 크게 기여할 것입니다. 이 외에도 우리 양국은 기후변화에 따른 수해 예방과 물 안보 확보를 위한 물 안보 협력 양해각서를 체결하였고 창조 산업의 전망이 밝은 베트남과 미디어를 포함한 문화협력 강화, 베트남 내 한국어 교육 강화 등을 위해 함께 노력해 나가기로 하였습니다. 넷째, 상대국 국민과 다문화 가정의 안정적인 체류와 권익 증진을 위해 긴밀하게 협력해 나가기로 하였습니다. 베트남은 한국인이 세계에서 두 번째로 많이 찾는 나라로 1년에 무려 450만 명의 한국인이 방문하고 있습니다. 이와 함께 우리 국민의 국제결혼 1위 국가로서 10만의 다문화 가정을 이룬 사돈의 나라이자 아세안 내 최대 규모의 재외동포 거주 국가이기도 합니다. 또름 당 서기장께서는 베트남을 방문하는 우리 국민의 안전과 베트남 내 우리 재외동포와 한 베트남 2세들의 편리한 체류를 지원해 주겠다고 말씀하셨습니다. 저도 한국 내 베트남 노동자와 결혼 이민자들의 권익 증진을 위해 계속해서 노력할 것을 약속드렸습니다. 마지막으로 우리 두 정상은 한반도를 포함한 영내 평화와 안정 증진 방안에 대해서도 폭넓게 의견을 교환하였습니다. 저는 남북이 평화롭게 공존하고 함께 성장하는 한반도를 만들어 나가기 위한 우리의 구상을 설명하였고 또름 당 서기장께서는 우리 정부의 진정성 있는 대화 협력 재개 의지를 높이 평가하고 한반도의 평화와 안정을 위해 기여하겠다고 말씀하셨습니다. 우리 양국은 유엔 등 국제 무대에서도 긴밀히 소통하면서 협력을 더욱 확대해 나갈 것입니다. 우리 정부는 오늘 또름 당 서기장과 합의한 협력 방안들을 충실히 이행하면서 양국 간의 포괄적 전략 동반자 관계를 더욱 전폭적으로 발전시켜 나갈 것입니다. 또름 당 서기장님과 베트남 국민들의 환대에 다시 한번 깊이 감사드립니다. 신감원. Xin trân trọng cảm ơn Tổng thống Lee Jae-myung. Buổi gặp gỡ báo chí đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
và quý vị khách quý cùng đứng dậy, ổn định vị trí để bắt đầu lễ cử quốc thiều Hàn Quốc và Việt Nam. Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc và phu nhân. Nhân dịp ngài Lee Jae-myung, Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc và phu nhân. 이재명 대통령님과 여사님께서 한국 고위급 대표단과 함께 베트남 국빈 방문하신 뜻깊은 계기에 환영하기 위해서 국빈 만찬을 성대히 마련하셨습니다. 이어서 떠는 당서기장 국가주석님께서 환영사가 있겠습니다. Thưa ngài Tổng thống Lee Jae-myung và phu nhân, thưa các vị khách quý Hàn Quốc và Việt Nam thân mến, an niên ASEO. 또롱 서기장님, 리 여사님, 그리고 내외 국민 여러분, 진짜오. 베트남 제14기 지도부 출범 이후 우리 부부를 첫 국빈으로 따뜻하게 받아주신 당 서기장님과 베트남 국민 여러분께 대한민국 국민들을 대표해서 진심으로 감사하다는 말씀을 드립니다. 지난 여름에 당 서기장께서는 우리 정부의 첫 국빈으로 대한민국을 방문해 주셨습니다. 내외 기빈 여러분, 저는 지난 2013년 성남시와 타이완 간의 국어교류협력 MOU 체결을 계기로 처음으로 베트남을 방문했습니다. 그리고 그때 이 나라의 잠재력을 확인했습니다. 당시 보았던 수많은 가능성이 오늘날 발목할 만한 발전으로 이어진 모습을 보면서 베트남의 저력을 다시 한번 실감합니다. 베트남의 역동적인 성장과 도약의 여정에 우리 대한민국이 신뢰할 수 있는 든든한 동반자로서 함께하게 되기를 기대합니다. 우리 양국은 글로벌 핵심 협력국으로서 과학기술, 혁신, 디지털 전환 등 베트남이 미래 성장의 핵심 축으로 삼고 있는 분야에서 협력을 한층 더 심화해 나갈 것입니다. 아울러 원전, 철도, 도시 개발 등 핵심 인프라 분야는 물론이고 자동차, 전기, 전자, 반도체 등 전략 산업 전반에서 인재 양성과 기술 협력을 아우르는 전방위적 협력을 긴밀하게 추진해 나갈 것입니다. 특히 올해는 베트남 위왕조의 이용상 왕자가 고려에 정착한 지 800년이 되는 해입니다. 작은 교류로 시작된 양국의 인연은 이제 연간 500만 명이 서로 오가는 가장 가까운 이웃으로 거듭났습니다. 베트남에 진출한 만여 개의 한국 기업 현장에서 7만 5천여 명의 베트남 유학생이 공부하는 한국의 대학에서 그리고
10만 한국 베트남 다문화 가정의 삶 속에서 우리 양국은 일상을 함께하며 깊은 유대와 신뢰를 쌓아가고 있습니다. 800년 전 뿌려진 인연의 씨앗이 지금의 울창한 숲으로 자라나는 것처럼 우리 양국이 함께 키워가는 우정 역시 다음 세대를 위한 풍요로운 결실로 이어질 수 있도록 우리 함께 힘을 모아갑시다. 내외 기민 여러분, 평화는 우리의 본연과 미래를 떠받치는 가장 중요한 토대입니다. 오늘날 한반도와 아시아를 넘어 국제사회 전반이 평화의 소중함을 절감하고 있습니다. 전쟁의 아픔을 딛고 발전을 이뤄낸 우리 양국은 평화의 가치를 누구보다 잘 알고 있고 대화와 타협의 중요성에도 깊이 공감하고 있습니다. 이러한 인식을 바탕으로 한국과 베트남이 서로 손을 맞잡고 평화와 번영의 미래를 함께 열어가기를 기대합니다. 100개의 강이 모여서 하나의 바다를 이룬다라는 베트남의 속담이 있다고 들었습니다. 대한민국을 가로지르는 한강과 하노이를 품고 흐르는 홍강이 이 자리에서 하나로 이어지고 있습니다. 오늘 우리가 함께 나눈 비전과 약속들은 수많은 협력의 물줄기가 되어서 흐르고 마침내 양국 공동 번영이라는 큰 바다에서 함께 만날 것입니다. 그 위대한 항해에 대한민국은 언제나 변함없는 동반자로서 베트남과 함께하겠습니다. 이 시간이 양국의 우정과 신뢰를 다지는 뜻깊은 계기가 되기를 바라면서 건배를 제의하겠습니다. 축숙해 감사드립니다. 네, 감사합니다. Là cào cái tay là phải tập rất là nhiều này, rất là mạnh. 소리가 너무 아름답습니다. Âm thanh rất là tuyệt vời luôn. 너무 재밌었어요. Rất thú vị ạ. 예, 소리를 모았군요. Là gom lại cái âm thanh đúng không ạ? Dạ, dạ. Phải rất là khỏe. Try eating this part of your finger. 검지로 해보시면은 더 잘. This part of the finger. Yeah, yeah. 잘하고 있어요. Yes. 오, 이거 nha. 감사합니다.
Xin chân thành cảm ơn ạ. 베트남과 대한민국이 좀 아주 새로운 발전을, 새로운 협력을 하게 될 것 같습니다. Ngày mai có chương trình phu nhân ạ. 참으로 아쉽습니다. Tôi thì bảo với cả phu nhân của ngài rằng là bây giờ phu nhân về nghỉ ngơi, phải ngủ ngay để mai chúng tôi có một những cái khám phá mới về văn hóa. Chúc phu nhân ngủ ngon. 네, 잘 주무하십시오. 예, 감사합니다. Xin chân thành cảm ơn ạ. 감사드리겠습니다. Vâng, hẹn phu nhân ngày mai ạ. Tôi rất là mong đợi ngày mai ạ. 봉수! 저. đây hả? Đây. Trân trọng chào ngài tổng thống, chào mừng ngài đến Việt Nam. 정부 총사에 와서 환영합니다. rất là vui đón ngài. 아주 기도가 끝이었습니다. Là bây giờ đã tản mưa rồi ạ. 감사합니다. Còn đây là những hình ảnh trong chuyến thăm nhà nước tới Hàn Quốc của Tổng Bí thư Tô Lâm và phu nhân tháng 8 năm 2025. Có thể nói Tổng Bí thư Tô Lâm là một trong những cựu nguyên của chúng ta đầu tiên đã tới thăm Hàn Quốc kể từ khi Tổng thống Lee Jae-myung nhậm chức vào tháng 6 năm 2025. Những hình ảnh mới nhất vừa mới được cập nhật trong chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng thống Lee Jae-myung và phu nhân tại phủ Chủ tịch. 왜냐면 나한테 가만히는 모아가지고 sáng nay tôi có nghe ngài Tô Lâm Tổng Bí thư ấn tượng. 한테서의 얘기 들었습니다. 아주 인상 많이 받았습니다. Vâng, Tổng Bí thư Tô Lâm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân đã chủ trì lễ đón hôm qua tại phủ Chủ tịch ạ. Còn đây là hình ảnh Tổng Bí thư Tô Lâm hội kiến Chủ tịch Quốc hội Woo Won-sik thăm chính thức Việt Nam tháng 11 năm 2025. Quốc hội Việt Nam vẫn đang tiến hành phiên họp thứ nhất, kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa mới. 제16기 제1차 회의는 지금 아직 진행하는 중입니다. Chủ tịch nước Lương Cường hội đàm với Tổng thống Lee Jae-myung ạ, nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao APEC 32 tại Hàn 작년 Quốc. APEC 한국에서 경주 APEC에서 우리 령근 국가주석님과 대통령님이랑 그렇습니다. Còn đây là hình ảnh Thủ tướng Phạm Minh Chính gặp Tổng thống Lee Jae-myung tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Nam Phi ạ. 남아프리카 G20. Còn đây là hình ảnh Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Woo Won-sik ký biên bản ghi nhớ về hợp tác giữa Quốc hội của hai nước ạ. Tháng 11 năm 2025. Có thể nói là hợp tác kinh tế Việt Nam Hàn Quốc đang ngày càng mở rộng quy mô và nâng cao chất lượng ạ, đặc biệt là trong các lĩnh vực công nghiệp, công nghệ cao, năng lượng và logistics. 첨단 과학기술하고 에너지하고 로지스틱 분야에서 우리 베트남과 한국의 아주 특별하게 발전하고 있습니다. Còn đây là toàn cảnh nhà máy sản xuất thiết bị di động hàng đầu thế giới của tập đoàn Samsung đặt tại khu công nghiệp Thiên Bình của tỉnh Thái Nguyên. 예, 전체는 다 정상입니다. 타이난성에서 있는 거죠.
Có thể nói là thể thao Việt Nam đã đạt rất nhiều thành tựu quan trọng với dấu ấn của các huấn luyện viên Hàn Quốc. Tiêu biểu là môn bóng đá nam. Hai huấn luyện viên người Hàn Quốc đem lại thành công và 어제 두 사람 다 같이 만났습니다. Tôi đã từng gặp hai huấn luyện viên ạ. Vâng, đây là hình ảnh Hồ Gươm ạ, trái tim của thủ đô Hà Nội. Hồ Gươm, 꼼호, 우리 베트남 하노이 중심지입니다. 아, 이게 전설이 있다는 그 Đây 모시군요. là có cái truyền thuyết. đúng rồi ạ. Có truyền thuyết mà nhà vua mà hoàn lại gươm máu cho thần. 그 전설을 우리 베트남의 왕이 그 모국이한테 검을 돌려준다고. 검을 돌려주는 겁니다. Quay trở lại. Còn đây là hình ảnh vô cùng xinh đẹp ạ, hoa anh đào nở rộ trên một con phố ở Seoul ạ. 그 서울에서는 Vô cùng xinh đẹp ạ. Thủ tướng bắt tay ạ. rồi nó ra Ngài Tổng thống thưa toàn thể quý vị. Trước hết tôi nhiệt liệt chào mừng Ngài Tổng thống Lee Jae-myung và đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam. Chuyến thăm của Ngài Tổng thống thể hiện sự coi trọng cao độ của chính phủ Hàn Quốc và cá nhân Ngài Tổng thống đối với Việt Nam cũng như quan hệ hai nước Việt Nam Hàn Quốc. Chúng tôi được biết là ngày hôm qua Ngài Tổng thống đã có cuộc hội đàm toàn diện, sâu sắc, rất thực chất và thành công với ngài Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tô Lâm, và hai bên đã thống nhất các định hướng lớn nhằm nâng tầm và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện ở Việt Nam Hàn Quốc. Và tôi tin tưởng chắc chắn rằng chuyến thăm của ngài Tổng thống sẽ tiếp thêm động lực mới, thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển thực chất, hiệu quả và toàn diện hơn nữa trong thời gian tới. 어제 토론 당 서기장님과의 정상회담을 통해 양국과의 포괄적 전략 동반자 관계를 한층 성숙하게 심화 발전시켜 나가자는 것을 함께하였습니다. 역내 경제 성장의 견인차인 베트남의 성공은 우리 모두의 성공이기도 합니다. 현재 베트남은 높은 경제 성장률을 바탕으로 2030년 중고소득 도약, 2045년 고소득 선진국 진입을 목표로 국가 개조 계획을 추진 중인 것으로 보입니다. 한국과는 신뢰할 수 있는 협력 동반자로서 베트남의 3자 목표 달성에 함께 하고 싶습니다. 한국 정부가 베트남 정부와 함께 경제 발전의 신성장 동력, 원전, 교통 인프라, 에너지 등에서의 전략적 협력을 강화해 감으로써 새로운 홍강의 기적을 함께 만들어 나갈 수 있도록 총리님의 많은 관심과 배려를 부탁드립니다. 한국 기업이 안심하고 투자할 수 있는 환경이 제공되도록 총리께서 각별한 지원을 아끼지 않을 것으로 믿습니다. 오늘 총리님과의 만남을 통해 최상의 협력 관계에 걸맞게 양국의 경제 협력을 한층 심화하고 상생 번영할 수 있는 양국의 교육 협력 발전 방안에 대해서 기타 남은 의견을 교환하게 되길 바랍니다. 시까워니다. Xin chân thành cảm ơn. 반갑습니다. chào ngài tổng thống. 반갑습니다. mời chủ tịch. Xin mời chủ tịch. 최의사단이 아주 잘 되어졌습니다. Kính thưa ngài tổng thống Lee Jae-myung, kính thưa quý vị các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc và Việt Nam, thay mặt Quốc hội và nhân dân Việt Nam,
tôi nhiệt liệt chào mừng ngài tổng thống và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam. Chuyến thăm của ngài tổng thống là chuyến thăm đầu tiên của ngài đến Việt Nam trên cương vị tổng thống, và ngay sau khi Quốc hội Việt Nam khóa 16 kiện toàn bộ máy lãnh đạo nhà nước. Điều này thể hiện rõ sự coi trọng đặc biệt của ngài và chính phủ Hàn Quốc đối với quan hệ Việt Nam và Hàn Quốc. Tôi được biết ngài tổng thống đã có cuộc hội đàm hội kiến hiệu quả với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tô Lâm, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Lê Minh Hưng. Tôi hoan nghênh việc hai nước ký kết nhiều văn kiện hợp tác quan trọng trong chuyến thăm lần này của ngài tổng thống. Quốc hội Việt Nam sẽ ủng hộ và sẽ giám sát, thúc đẩy việc triển khai các thỏa thuận này nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác song phương. 말씀하신 것처럼 대한민국의 신정부의 첫 국빈이 베트남 우리 수 기자님이셨고, 또 베트남의 새로운 지도부가 만들어진 이후 저희가 첫 공식 국빈 방문을 하게 돼서 참으로 기쁘게 생각합니다. 이 점은 우리 양국이 서로에 대해서 어떻게 평가하고 있는지를 잘 보여주는 것이라 생각합니다. 새로운 국가 지도부의 국회의장으로 다시 선출되신 점을 진심으로 축하드리고, 이것은 우리 국회의장님의 탁월한 리더십에 대한 베트남 국민들의 굳건한 신뢰를 보여준다고 생각합니다. 한국과 베트남은 그동안 교역과 투자, 또 활발한 인재들을 바탕으로 전례 없이 빠르게 고혜적인 파트너십을 발휘해왔습니다. 1992년 수교 당시에 비해서는 양국 간의 교역액은 190배, 인적 거래는 2,400배 증가했습니다. 한국과 베트남은 상호 3대 교역 파트너이고, 또 한국은 베트남의 최대 투자 일체 국가입니다. 국가 발전과 제도 정비를 이끄는 베트남 국회가 양국 관계 발전을 일관되게 지원해준 덕분에 이러한 성과를 낼 수 있었습니다. 앞으로도 의장님의 리더십으로 양국 관계가 변함없이 굳건하게 발전할 수 있도록 베트남 국회의 적극적인 역할을 합니다. 한국은 베트남의 2030년 중고소득 국가도약, 그리고 2045년 고소득 선진국 진입 목표를 지지하고, 그 과정에서 가장 신뢰할 수 있는 협력 파트너로 그 여정을 함께 하겠습니다. 오늘 의장님과의 만남을 통해 양국 간 협력이 제도적으로 뒷받침될 수 있도록 양국 의회 간의 결도 더욱 활성화되기를 기대합니다. 마지막으로 베트남 내 우리 국민의 권익 증진과 한국 기업들의 경영 활동 개선을 위해서도 국회에 지속적인 관심과 지원을 부탁드립니다. 고맙습니다. Ngoại giao năm 1900. Dịp này mới được nắm tay. Các cái bảo tàng trưng bày ở 위원장님, 저희는 딴 데서 먹으니까 500 là hôm nay để bồi dưỡng năng lượng để ngài tiếp tục làm việc buổi chiều. Thank you very much. Hẹn gặp lại trong phần tiếp theo.
Hôm nay tôi rất vui mừng được cùng ngài Tổng thống và các lãnh đạo hai nước tham dự tọa đàm bàn tròn. Đây là không gian trao đổi trực tiếp, thực chất và cấp cao nhất giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước. Và đây cũng là dịp để chúng ta nhìn lại chặng đường đã đi qua, đồng thời cùng định hình hướng đi mới cho hợp tác kinh tế Việt Nam-Hàn Quốc trong giai đoạn tới. Sự hiện diện của các tập đoàn doanh nghiệp hàng đầu của Hàn Quốc và Việt Nam tại đây là minh chứng rõ ràng cho niềm tin, sự gắn bó và kỳ vọng lớn hơn, cùng nhau kiến tạo một giai đoạn phát triển mới, sâu sắc hơn, thực chất hơn, gắn kết hơn giữa hai nền kinh tế. Thưa ngài Tổng thống, thưa các quý vị, Việt Nam đang bước vào một giai đoạn phát triển mới với mục tiêu phát triển nhanh, bền vững, dựa trên khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số làm động lực, là nền tảng. Và chúng tôi cũng đang tập trung triển khai mạnh mẽ 3 đột phá chiến lược về thể chế, hạ tầng và nguồn nhân lực. Đồng thời thúc đẩy chuyển đổi mô hình tăng trưởng từ chiều rộng sang chiều sâu, từ gia công lắp ráp sang sáng tạo với giá trị gia tăng cao. Và trong tiến trình đó, Việt Nam xác định rõ khu vực kinh tế tư nhân là động lực quan trọng nhất và hợp tác với các đối tác quốc tế, trong đó có Hàn Quốc, là một trong những yếu tố then chốt để bứt phá. Quan hệ Việt Nam-Hàn Quốc hôm nay không chỉ dừng lại ở hợp tác thương mại hay đầu tư đơn thuần, mà đã chuyển sang một giai đoạn cao hơn, chiến lược và toàn diện hơn để cùng tham gia và cùng kiến tạo các chuỗi giá trị mới tại khu vực và trên toàn cầu. Trên tinh thần đó, chúng tôi mong muốn và đề nghị các doanh nghiệp Hàn Quốc: thứ nhất, mở rộng đầu tư theo chiều sâu, tập trung vào các lĩnh vực có giá trị gia tăng cao như công nghệ cao, bán dẫn, trí tuệ nhân tạo và năng lượng sạch. Thứ hai là tăng cường chuyển giao công nghệ, phát triển hệ sinh thái nghiên cứu và phát triển tại Việt Nam. Thứ ba là đẩy mạnh liên kết thực chất giữa doanh nghiệp hai nước Việt Nam và Hàn Quốc, cùng tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu, qua đó tạo sự cộng hưởng, phát triển bền vững hơn nữa giữa hai nền kinh tế. Về phía chính phủ Việt Nam, chúng tôi cam kết tiếp tục hoàn thiện thể chế và tiến hành những bước đi cải cách mạnh mẽ về khuôn khổ pháp lý, pháp quy, thủ tục hành chính và đơn giản hóa tối đa các điều kiện kinh doanh, bảo đảm một môi trường đầu tư minh bạch, ổn định và có khả năng dự báo cao trên tinh thần cùng thắng lợi lâu dài và cùng phát triển bền vững. Thưa toàn thể các quý vị, trong bối cảnh thế giới đang tái cấu trúc chuỗi cung ứng, cạnh tranh công nghệ ngày càng gay gắt, đây chính là thời điểm để Việt Nam và Hàn Quốc nâng hợp tác lên một tầm cao mới, từ đối tác kinh tế đầu tư sang đối tác cùng kiến tạo tương lai. Tôi rất mong muốn các doanh nghiệp hai nước sẽ trao đổi thẳng thắn, đề xuất cụ thể để cùng với chính phủ hai nước tháo gỡ các điểm nghẽn và mở ra các hướng hợp tác mới trong thời gian tới. Với tinh thần đó, tôi trân trọng mời các quý vị cùng trao đổi, phát biểu các ý kiến đóng góp cho tọa đàm hôm nay của chúng ta. Xin trân trọng cảm ơn ngài Tổng thống, xin trân trọng cảm ơn các quý vị. 네, 우리 총리님 함께하게 돼서 영광입니다. 한국과 베트남 관계를 가장 특별한 동반자 관계로 만들어주고 계시는 양국의 기업인들을 이렇게 한자리에서 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. 양국 경제를 이끌고 계신 기업인 여러분을 만나니 든든한 마음입니다. 함께 새로운 미래 협력에 대해서 논의할 수 있어서 참으로 기쁘게 생각합니다. 글로벌 경제의 불확실성이 높아지는 위기 상황입니다. 이런 상황일수록 한국과 베트남 양국 간의 경제 협력이 어느 때보다 더욱 중요해지셨습니다. 한국과 베트남은 글로벌 밸류 체인을 주도하는 최적의 파트너라고 확신합니다. 베트남은 우수한 생산 역량과 풍부한 자원을 보유한 세계적인 제조 거점입니다. 이런 강점이 한국의 첨단 산업 기술과 결합한다면 어떤 위기도 극복할 것입니다. 그리고 미래 산업 생태계를 함께 완성해 나갈 수 있을 것으로 믿습니다. 양국의 상호 보완적인 협력 관계를 토대로 미래 성장 동력의 시너지를 창출해 가야 합니다. 양국 경제인들의 노력으로 지난해 양국 교역액이 946억 불이라는 기념비적인 성과를 달성했습니다. 무역과 투자의 외연을 넓혀나가면 2030년까지 교역액 1,500억 불이라는 새로운 목표까지 충분히 달성할 수 있을 것이라고 믿습니다.
우선 제조업 협력을 강화하여 반도체, 전기차 등 첨단 산업 분야로 협력의 지평을 과감하게 넓혀 나가야겠습니다. 첨단 산업의 필수적인 히토류, 요소 등 에너지 자원 분야의 공급망 연계를 강화하는 것도 매우 중요한 과제입니다. 양국의 경제가 외부 충격에 흔들리지 않도록 든든한 협력 체계를 구축해 나가야 되겠습니다. 아울러 베트남의 안정적인 산업 환경을 뒷받침하기 위해서 LNG 발전소, 원전 등 고효율의 전력 공급망을 구축하고 이를 위한 인프라 협력을 확대해 나갈 필요가 있습니다. 오늘 이 자리에 모인 기업인 여러분이 양국 경제의 미래를 선도할 주축들이십니다. 현장에서 느끼는 경험과 지혜를 허심탄회하게 나누고 새로운 협력의 지평을 함께 열어 나가시길 바랍니다. 반갑습니다. 감사합니다. 네, 주요 내빈들의 말씀 모두 잘 들었습니다. 감사합니다. 지금부터 간담회를 비공개로 진행하겠습니다. 취재진 여러분께서는 협조해 주시기 바랍니다. Ngài Tổng thống Lee Jae-myung Hàn Quốc và Ngài Thủ tướng Lê Minh Hưng của Việt Nam cùng các quý vị lãnh đạo khách quý đang tiến vào hội trường. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu diễn đàn kinh tế Hàn Quốc Việt Nam. Xin mời quý vị sâu hơn về công nghệ, cao hơn về giá trị gia tăng và chặt chẽ hơn về liên kết chuỗi cung ứng. Diễn đàn hôm nay với chủ đề công nghiệp. 진짜오 존경하는 레밍홍 총리님 그리고 한국과 베트남의 경제인 여러분 이렇게 뵙게 돼서 참으로 반갑습니다. 제가 대한민국 대통령으로 취임한 후 첫 국빈으로 한국을 방문해 주신 분들이 바로 베트남의 또럼 당 서기장 일행이셨습니다. 이번에 제가 베트남의 새 지도부가 출범한 이후 첫 국빈으로 하노이를 찾게 되어 참으로 의미 있게 생각합니다. 이틀 전 하노이에 도착해 마주했던 밤거리의 풍경이 지금도 눈에 선합니다. 천년 고도의 숨결이 깃든 호안기엠 호수 너머 대로를 가득 메운 오토바이 불빛의 물결에서 베트남의 뜨거운 에너지를 느낄 수 있었습니다. 인구의 절반이 30대 이하인 젊은 나라, 연평균 7% 이상의 고도 성장을 이어가는 아세안의 경제 심장, 베트남의 역동적인 변화를 두 눈으로 똑똑히 목도하게 됐습니다. 이 자리에 계신 경제인 여러분들이야말로 그 눈부신 성취를 만들어낸 주역이라고 믿습니다. 여러분의 열정과 도전 정신에 존경의 마음을 표합니다. 존경하는 양국 경제인 여러분, 베트남과 한국이 함께한 지난 33년의 역사는 상호 신뢰가 공동 번영의 지름길이라는 점을 보여준 쉼없는 성취의 역사였다고 믿습니다. 1992년 수교 당시 65억 불에 불과했던 양국 간 교역액은 현재 1천억 불을 목전에 두고 있고 한국과 베트남은 서로에게 3대 교역국으로 자리매김했습니다. 베트남에 진출한 10,000개가 넘는 한국 기업들의 활약으로 대한민국은 베트남의 최대 투자국으로 우뚝 섰습니다. 무엇보다 값진 성과는 우리 양국 국민의 마음이 깊이 연결되어 있다는 것입니다. 하나의 진실한 마음이 세계의 치밀한 전략과 맞먹을 만큼 귀하다. 베트남의 대문호 응우엔 주가 남긴 말처럼 상호 이익을 넘어 서로의 마음을 아끼는 진실한 마음이야말로 양국 협력을 더욱 단단하게 만드는 핵심적인 기반이라고 확신합니다. 하노이 경기장을 가득 메웠던 블랙핑크의 공연에서 우리 양국 국민은 언어의 장벽을 훌쩍 뛰어넘었습니다. 베트남의 쌀국수는 어느덧 양국 국민의 국민 음식이 되었고 푸른 바다가 너무실거리는 다낭은 경기도 다낭시라 불릴 정도로 한국인들이 사랑하는 도시로 자리매김하였습니다. 지난해 500만 명이 넘는 한국인들과 베트남인들이 서로 양국을 오가며 우정을 나누었습니다.
이 같은 굳건한 신뢰와 우애가 있기에 한국과 베트남은 그 어떤 위기 앞에서도 흔들림 없이 함께 성장하며 미래를 설계할 수 있습니다. 베트남의 도약이 곧 한국의 성장이었던 것처럼 이제 베트남의 미래가 곧 한국의 미래가 될 것입니다. 양국의 경제인 여러분, 중동 전쟁을 비롯한 지정학적 리스크로 인해 공급망을 포함한 글로벌 경제의 불확실성이 점점 높아지고 있습니다. 인공지능 등 첨단 과학기술을 둘러싼 글로벌 경쟁도 날로 치열해져 가고 있습니다. 하지만 이런 위기 상황일수록 역설적으로 우리 양국이 쌓아온 단단한 우호와 협력이 더욱 빛을 발하게 될 것입니다. 베트남의 상징인 연꽃은 어려움 속에서 맑고 깨끗하게 피어나는 강인한 생명력을 의미합니다. 혼탁한 진흙에서 더욱 빛나게 만개하는 연꽃처럼 우리 양국은 더욱 강력한 협력으로 지금의 위기를 함께 극복하게 될 것입니다. 이를 위한 세 가지 협력의 방안을 제시하겠습니다. 첫째, 미래 첨단 산업의 씨앗을 함께 뿌려야 합니다. 양국 간의 협력은 이미 전통적인 제조 부문을 넘어 인공지능, 반도체, 디지털 등 미래 분야로 확장되고 있습니다. 우리 기업들은 그간 베트남에서 반도체 패키징 분야를 중심으로 협력의 기틀을 착실히 다져왔고 앞으로도 생산 설비 투자를 과감하게 확대해 나갈 것입니다. 도임의 정신을 계승한 베트남의 젊은 인재들이 전기, 전자, 자동차 등 한국의 기술력을 바탕으로 새로운 성공 신화를 써 내려갈 수 있도록 지원을 아끼지 않겠습니다. 레밍홍 총리께서도 한국 기업들이 어려움을 겪는 일이 없도록 세심히 살펴봐 주실 것으로 믿습니다. 둘째, 흔들리지 않는 공급망 및 에너지 협력의 토대를 닦아야 합니다. 자원과 에너지를 안정적으로 확보하는 것은 경제 성장의 지속 가능성을 담보하는 유일한 수단입니다. 양국이 원유, 히토류 등 주요 전략 자원 분야에서 견고한 안전장치를 만들어 간다면 그 어떤 경제적 파고에도 흔들리지 않는 튼튼한 공급망 생태계를 함께 구축할 수 있을 것입니다. 원전, 재생에너지, 장거리 전력망 구축 등 에너지 분야 전반에 걸쳐 양국 간 협력의 잠재력이 무궁무진한 만큼 앞으로 상호 협력의 지평을 더 넓혀 나갈 수 있을 것으로 믿습니다. 셋째, 과학기술 협력으로 미래를 함께 준비해 가야 합니다. 지난 30여 년간 양국은 공동연구, 인력 교류 등 다양한 분야에 걸친 협력으로 공고한 신뢰를 구축해 왔습니다. 첨단 과학기술이 국력을 결정짓는 기술 패권 시대입니다. 이제 양국의 과학기술 협력은 한 단계 더 도약해야 합니다. 이제 양국이 체결한 한 베트남 과학기술 혁신 마스터 플랜 프레임워크를 통해 우리 양국은 과학기술 협력의 새로운 미래를 열어 나가게 될 것입니다. 존경하는 레밍홍 총리님, 그리고 경제인 여러분, 지금 우리는 국제 경제 질서가 근본적으로 흔들리는 중대한 격변기의 중심을 지나고 있습니다. 그 한치 앞을 내다볼 수 없는 경랑의 파고를 헤치며 베트남의 국부 호치민 주석께서 남긴 한 말씀을 새겨봅니다. 이 불변 응만변, 즉 변하지 않는 것으로 모든 변화에 대응한다라는 이 지혜의 한마디가 그 어느 때보다 절실합니다. 30여 년 동안 쌓아온 양국의 변치 않은 우정이야말로 우리 앞에 닥친 복잡한 변화에 대응할 가장 확실한 답입니다. 우리 대한민국 정부는 양국 기업들이 험난한 파도를 헤치고 새로운 번영의 시대를 써 내려갈 수 있도록 든든한 나침반이자 버팀목이 될 것입니다. 이 자리에 계신 여러분께서 그 설레는 항로의 주인공이 되어 주시기 바랍니다. 양국의 무궁한 발전과 경제인 여러분의 번성을 기원합니다. 신감을 감사합니다.
Bị lùi đây. Đưa đồ đây. Lùi đây.
Mồng một cá ở sông Thao cá về, mồng hai cá đi ăn thề, mồng ba cá về cá về. Đánh tiếc hay là đánh lẽ, còn dầm mà anh đứng anh để số giết số. Mò đây ta lại mò đây mà chẳng được lại đây mò ta mò.
chụp ảnh của bạn chính dạ hết rồi đấy ạ. 잘 나왔네요. Ghi ảnh rất đẹp. Tổng thống phu nhân 국민 방문 때 우리 대통령하고 박사님 아주 아름다운 사진들을 모여서 cái hình ảnh này sẽ được lưu giữ mãi. 우리 이런 베트남 방문은 늘 기억하시기를 기대합니다. những cái trang cuối. 그 의장대장이 참 인상적이었어요. 좀 rất là ấn tượng. 잘 찍었네요. 예. Hình ảnh rất đẹp ạ. Tổng có nói chuyện là hôm qua đi bờ hồ được những cái trải nghiệm. 너무 잘 어울리지 않습니까? Cảm ơn. Bây giờ là em là phu nhân mặc đẹp, mặc áo dài đẹp hơn là tôi ạ. áo dài 잘 어울려. áo ra được Mời tổng bí thư xuống giao lưu và cảm ơn với Ngồi đây cho em. Lùi đi. Thấp đi. Tay vào xin cảm ơn. One more time. One more time. Chúng tôi nghĩ đây không phải là cuối cùng chúng ta gặp nhau, còn rất nhiều cơ hội để chúng tôi 마지막 만남 아닙니다. Hôm qua tôi còn nói với cả phu nhân của ông như là thế ạ, và chúng tôi còn có cơ hội để gặp nhau rất nhiều lần nữa, không chỉ lần thứ 2, ba lần thứ 3, thứ 4, thứ 5, không chỉ ở Hà Nội mà ở Hàn Quốc ạ. 여사님께서 여자분께 한국뿐만 아니라 한국에서도 더 많은 thăm này của tổng và phu nhân có cái kết quả rất là tốt đẹp. 대통령하고 여사님의 국민 방문이 아주 성공적인 결과를 거두었습니다. Chúng ta càng hiểu nhau hơn, càng gắn bó, hợp tác chặt chẽ với nhau hơn. 우리는 서로 잘 이해하고 서로 잘 협력할 수 있으면 좋겠습니다. 우리 대한민국 국민들도 이번 기회에 베트남을 다시 보게 됐어요. Người dân Hàn Quốc cũng là xem lại về đất nước Việt Nam lại ạ. 우리가 얼마나 정말 특별한 관계인지를 다시 생각하게 됐어요. Trong mối quan hệ đặc biệt giữa Hàn Quốc và Việt Nam bậc hơn hơn. Cái điều đó là rất mừng, không phải là chúng ta đâu, lãnh đạo cấp cao đâu, mà người dân của hai nước cũng là hợp tác với nhau. 맞습니다. 우리는 거의 그 지도자 간뿐만 아니라 그 양국 국민 간의 교류 그거는 제일 중요한 것입니다. Bây giờ là toàn dân Việt Nam là biết mặt phu nhân Hàn Quốc rồi ạ. Rất là yêu quý ạ. 여사님 mới 알고 있습니다. Bảo là phu nhân rất là xinh đẹp. 다시 만나 뵙기를 기대하겠습니다. 다른 시간대에 다시 뵙겠습니다. 좀 thời gian sớm nhất sẽ gặp ngài. Nếu còn thì chúng ta là tình cảm với nhau thường xuyên. Tôi mong rằng là trong thời gian sớm nhất đến thăm Việt Nam này nữa. Tôi đón bất kể thời gian nào. 다시 뵙고 싶습니다.
상공입니다. 유지평통 부의장입니다. Thank you.